Chào các bạn, hôm nay thì mình sẽ đọc những hồi tiếp theo của truyện Kiều để các bạn nghe và cảm nhận nha. Khi đọc truyện Kiều thì ta không chỉ khám phá một tác phẩm văn học nổi tiếng mà còn đắm chìm trong những giá trị văn hóa, triết lý nhân sinh sâu sắc của người Việt. Từ những dòng đầu tiên, Nguyễn Du đã khéo léo khắc họa số phận bi thảm của Kiều, một cô gái tài sắc vẹn toàn nhưng lại phải chịu nhiều éo le. Câu chuyện dẫn dắt chúng ta đi qua những thăng trầm của cuộc đời, tình yêu và cả những nỗi đau mất mát. Mỗi nhân vật, mỗi tình tiết đều mang đậm dấu ấn của lòng nhân ái và sự trắc ẩn, khiến cho người đọc không thể không suy ngẫm về giá trị của cuộc sống và nhân phẩm. Tiếp theo là hồi 13, Kiều kết duyên thúc sinh, cùng nhau căn dặn đến điều, chỉ non thề bể, nặng gieo đến lời, nỉ non đêm ngắn tình dài, ngoài hiên thọ đã non đòi ngậm gương, mượn điều trúc viện thừa lương, rước về hãy tạm giấu nàng một nơi, chiến hòa sắp sẵn hai bài, cậy người thầy thợ mượn người dò la, bắn tin đến mặt tú bà, thua cơ mụ cũng cầu hòa dám sao, rõ ràng của dẫn tay trao, hoàng lương một thiếp thân vào cửa công, công tư đôi lẻ đều xong, gót tiên phúc đã thoát vòng trần ai, một nhà sum họp trúc mai, càng sâu nghĩa bể càng dài tình song, hương càng đượm lửa càng nồng, càng sôi vẻ ngọc càng lòng màu sen, nửa năm hơi tiếng vừa quen, sân ngô cành biếc đã chen lá vàng, dậu thu vừa nảy giò xương, gối yên đã thấy xuân đường đến nơi, phong lôi nội trận bời bời, nặng lòng e ấp tính bài phân chia, quyết ngay biện bạch một bề, dạy cho má phấn lại về lầu xanh, thấy lời nghiêm huấn rành rành, đánh liều xin mới lấy tình nài kêu, rằng con biết tội đã nhiều, dẫu rằng sấm sét búa rìu cũng cam, trót vì tai đã nhúng chàm, dạy rồi còn biết khôn làm sao đây, cùng nhau vả tiếng một ngày, ôm cầm ai nỡ dứt dây cho đành, lượng trên quyết chẳng thương tình, bạc đen thôi có tiếc mình làm chi, thấy lời sắt đá tri tri, sốt gan ông mới cáo quỳ cửa công, đất bằng nổi sóng đùng đùng, phủ đường sai lá phiếu hồng thôi tra, cùng nhau theo gót sai nha, song song vào trước sân hoa lại quỳ, trông lên mặt sắc đen xì, lập nghiêm trước đã ra uy nặng lời, gã kia dậy nết chơi bời, mà con người thế là người đông đưa, tùng gì hoa thải hương thừa, mượn màu son phấn đánh lừa con đen, suy trong tình trạng bên nguyên, bề nào thì cũng chưa yên bề nào, phép công chiếu án luận vào, có hai đường ấy muốn sao mặt mình, một là cứ phép gia hình, một là lại cứ lầu xanh phó về, nàng rằng đã quyết một bề, nhện này vương lấy tơ kia mấy lần, đục trong thân cũng là thân, yếu thơ vân chịu trước sân lôi đình, dạy rằng cứ phép gia hình, ba cây chập lại một cành mẫu đơn, phận đành chi dám kêu oan, đào hoang quen má liễu tan tác mày, một sân làm cát đã đầy, gương lờ nước thủy mai gầy vóc xương, nghĩ tình chàng thúc mà thương, nẻo xa trông thấy lòng còn xót xa, khóc rằng oan khóc vì ta, có nghe lời trước chớ đà lụy sao, cạn lòng chẳng biết nghĩ sâu, để ai trăng tuổi hoa sầu vì ai, phủ đường nghe thoảng vào tai, động lòng lại gạn đến lời riêng tay, sụt sùi chàng mới thương ngay, đầu đuôi kể lại sự ngày cầu thân, nàng đà tính hết xa gần, từ xưa nàng đã biết thân có rầy, tại tôi hấn lấy một tay, để nàng cho đến nỗi này vì tôi, nghe lời nói cũng thương lời, dẹp y mới dạy mở bài giải vi, rằng như hẳn có thế thì,
trăng hoa song cũng thị phi biết điều. Xin rằng chút phận bọt bèo, theo đòi vả cũng ít nhiều bút nghiêng. Cười rằng đã thế thì nên, mộc già hãy thử một thiên trình nghề. Nàng vân cất bút tay đề, tiên hoa trình trước án phê xem tường. Khen rằng giá lập thịnh đường, tài này sắc ấy nghìn vàng chưa cân. Thật là tài tử giai nhân, châu trần còn có châu trần nào hơn. Thôi đừng rước giữ cưu hờn, làm chi lỡ nhịp cho đờn ngang cung. Đã đưa đến trước cửa công, ngoài thì là lẽ, song trong là tình. Dâu con trong đạo gia đình, thôi thì dẹp nổi bất bình là xong. Kiếp truyền sắm sửa lễ công, kiệu hoa cất gió đuốc hồng điểm sao. Bài hàng cổ suý xôn xao, song song đưa tới trướng đào sánh đôi. Thương vì hạnh, trọng vì tài, thúc ông thôi cũng dẹp lời phong ba. Huệ lan sực nứt một nhà, từng cay đắng lại mặn mà hơn xưa. Tiếp theo là hồi 14, thúc sinh về thăm hoạn thư. Mãn vui rượu sớm cờ trưa, đào đà phai thắm sen vừa nảy xanh. Trướng hồ vắng vẻ đêm thanh, e tình nàng mới bài tình riêng chung. Phận bồ vừa vẹn chữ tòng, đổi thay nhẹn yến đã hồng đầy niên. Tinh nhà ngày một vắng tinh, mặn tình cát lũy nhạc tình tao khang. Nghĩ ra thật cũng nên dường, tâm hơi ai kẻ giữ vàng cho ta. Trộm nghe kẻ lớn trong nhà, ở vào khuôn phép nói ra mối giường. E thay những dạ phi thường, dễ dò rốn bể khôn lường đái xong. Mà ta suốt một năm ròng, thế nào cũng chẳng giấu xong được nào. Bấy chày như tỏ tiêu hao, hoặc là trông có làm sao chăng là. Xin chàng liệu kiếp lại nhà, trước người đẹp ý sao ta biết tình. Đêm ngày giữ mực giấu quanh, rầy lần mai lửa như hình chưa thông. Nghe lời khuyên nhủ thông dong, đành lòng xin mới quyết lòng hồi trang. Rạng ra gửi đến xuân đường, thúc ông cũng vội dục chàng ninh gia. Tiễn đưa một chén quan hà, xuân đình thoát đã dạo ra cao đình. Sông tần một dải xanh xanh, lôi thôi bờ liễu mấy cành dương quang. Cầm tay dài ngắn thở than, chia phôi ngừng chén hợp tan nghẹn lời. Nàng rằng non nước xa khơi, sao cho trong ấm thì ngoài mới êm. Dễ lòa yếm thắm trôn kim, làm chi bưng mắt bắt chim khó lòng. Đôi ta chút nghĩa đèo bồng, đến nhà trước liệu nói sòng cho minh. Dù khi sóng gió bất tình, lớn ra uy lớn tôi đành phận tôi. Hơn điều giấu ngược giấu xuôi, lại mang những việc tày trời đến sao. Thương nhau xin nhớ lời nhau, năm chày cũng chẳng đi đâu mà chày. Chén đưa nhớ bữa hôm nay, chén mừng xin đợi ngày này năm sau. Người lên ngựa kẻ chia bào, rừng phong thu đã nhuốm màu quan sang. Dặm hồng bụi cuốn chinh an, trong người đã khuất mấy ngàn dâu xanh. Người về chiếc bóng năm canh, kẻ đi muôn dặm một mình xa xôi. Vầng trăng ai sẽ làm đôi, nửa in gối chiếc nửa soi dặm trường. Kể chi những nỗi dọc đường, buồn trong này nổi chủ trương ở nhà. Vốn dòng họ Hoạn danh gia, con quan lại bộ tên là Hoạn Thư. Duyên đằng thuận nẻo gió đưa, cùng chàng kết tóc xe tơ những ngày. Ở ăn thì nết cũng hay, nói điều ràng buộc thì tay cũng già. Từ nghe vườn mới thêm hoa, miệng người đã lắm tinh nhà thì không. Lửa tâm càng dập càng nồng, trách người đen bạc ra lòng trăng hoa. Ví bằng thú thật cùng ta, cũng dung kẻ dưới mới là lượng trên. Dạy chi chẳng giữ lấy nền,
tốt chi mà rước tiếng ghen vào mình, lại còn bưng bít giấu quanh, làm chi những thói trẻ ranh nực cười. Tính rằng cách mặt khuất lời, giấu ta ta cũng liệu bài giấu cho. Lo gì việc ấy mà lo, kiến trong miệng chén lại bò đi đâu. Làm cho nhìn chẳng được nhau, làm cho đầy đọ cất đầu chẳng lên. Làm cho trông thấy nhãn tiền, cho người thăm ván bán thuyền biết tay. Nỗi lòng kính chẳng ai hay, ngoài tai để mặc gió bay mái ngoài. Tuần sau bỗng thấy hai người, mắt tinh ý cũng liệu bài tân công. Tiểu thư nổi giận đùng đùng, gớm tay theo dệt ra lòng treo ngươi. Chồng tao nào phải như ai, điều này hẳn miệng những người thị phi. Vội vàng xuống lệnh ra uy, đứa thì vả miệng, đứa thì bẻ răng. Trong ngoài kính mít như bưng, nào ai còn dám nói năng một lời. Buồn đào khuya sớm thảnh thơi, ra vào một mực nói cười như không. Đêm ngày lòng những giận lòng, xin đà về đến lầu hồng xuống yên. Lời tan hợp nỗi hàn huyên, chữ tình càng mặn chữ duyên càng nồng. Tẩy trần vui chén thông dong, nỗi lòng ai ở trong lòng mà ra. Chàng về xem ý tứ nhà, sự mình cũng rắp lân la giải bày. Mấy phen cười nói tỉnh say, tóc tơ bất động mãi mai sự tình. Nghĩ đà bưng kính miệng bình, nào ai có khảo mà mình lại xưng. Những là e ấp dùng dằn, rút dây sợ nữa động rừng lại thôi. Có khi vui miệng mua cười, tiểu thư lại dở những lời đau đau. Rằng trong ngọc đá vàng thao, mười phần ta đã tin nhau cả mười. Khen cho những miệng dông dài, bướm ong lại đặt những lời nọ kia. Thiếp dầu vụng chẳng hay suy, đã dơ bụng nghĩ lại bia miệng cười. Thấy lời thủng thỉnh như chơi, thuận lời chàng cũng nói xuôi đỡ đòn. Những là cười phấn cợt son, đèn khuya chung bóng trăng tròn sánh vai. Tiếp theo là hồi 15, hoạn thư ghen tuông lập kế. Thú quê thuần hức bén mùi, giếng vàng đã rụng một vài lá ngô. Chạnh niềm nhớ cảnh giang hồ, một niềm quan tái mấy mùa gió trăng. Tình riêng chưa dám rỉ răng, tiểu thư trước đã liệu chừng nhủ qua. Cách năm mây bạc xa xa, lâm truy cũng phải tính mà thần hôn. Được lời như cởi tất son, vó câu thẳng rỗi nước non quê người. Long lanh đáy nước in trời, thành say khói biếc non phơi bóng vàng. Rồi câu vừa giống dặm trường, xe hương nàng cũng thuận đường quy ninh. Thưa nhà huyên hết mọi tình, nỗi chàng ở bạc nỗi mình chịu đen. Nghĩ rằng ngứa ghẻ hờn ghen, xấu chàng mà có ai khen chi mình. Vậy nên ngoảnh mặt làm thinh, mưu cao vốn đã rắp ranh những ngày. Lâm truy đường bộ tháng chày, mà đường hải đạo sang ngay thì gần. Dọn thuyền lựa mặt gia nhân, hãy đem dây xích buộc chân nàng về. Làm cho mệt cho mê, làm cho đau đớn ê chề cho coi. Trước cho bỏ ghét những người, sao cho để một trò cười về sau. Phu nhân khen trước rất màu, chiều con mới dậy mặt dầu ra tay. Sửa sang bườm gió lèo mây, khuyển ưng lại lựa một bầy côn quan. Dặn dò hết các mọi đường, thuận phong một lá vượt sang bên tề. Nàng từ chiếc bóng sông the, đường kia nổi nọ như chia mối sầu. Bóng dâu đã xế ngang đầu, biết đâu ấm lạnh, biết đâu ngọt bùi. Tóc thề đã chấm ngang vai, nào lời non nước, nào lời sắc son. Sắn bìm chút phận con, khuôn duyên biết có vung tròn cho chăng. Thân sao nhiều nỗi bất bằng,
liều như cung quản ả hằng nghỉ nao. Đêm thu gió lọt sông đào, nửa vành trăng khuyết ba sao giữa trời. Nén hương đến trước thiên đài, nỗi lòng khấn cửa cạn lời vân vân. Dưới hoa dậy lũ ác nhân, ầm ầm khóc quỷ kinh thần mọc ra. Đầy sân gươm tuốt xoáng lò, thất kinh nàng chữa biết là làm sao. Thuốc mê đau đã tưới vào, mơ màng như giấc chiêm bao biết gì. Vực ngay lên ngựa tức thì, phòng đào viện sách bốn bề lửa giông. Sẵn thay vô chủ bên sông, đem vào để đó lận sòng ai hay. Tôi đòi phách lạc hồn bay, pha càng bụi cỏ gốc cây ẩn mình. Thúc ông nhà cũng gần quanh, chợt trong ngọn lửa thất kinh rụng rời. Tớ thầy chạy thẳng đến nơi, tơi bời tưới lửa tìm người lao sao. Gió cao ngọn lửa càng cao, tôi đòi tìm đủ nàng nào thấy đâu. Hớt hơ hớt hải nhìn nhau, giếng sâu bụi rậm trước sau tìm hoàng. Chạy vào chốn cũ phòng hương, trong tro thấy một đống xương cháy tàn. Ngay tình ai biết mưu gian, hẳn nàng thôi lại còn bàn rằng ai. Thuốc ong sùi sụt ngắn dài, nghĩ con vắng vẻ thương người nết na. Di hài nhặt sắp về nhà, nào là khâm liệm, nào là tan trai. Lễ thường đã đủ một hai, lục trình chàng cũng đến nơi bấy giờ. Bước vào chốn cũ lầu thư, tro than một đống nắng mưa bốn tường. Sang nhà cha tới trung đường, linh sàn bài vị thờ nàng ở trên. Hỡi ôi nói hết sự duyên, tơ tình đứt ruột lửa phiền cháy gan. Gieo mình vật vả khóc than, con người thế ấy thác oan thế này. Chắc rằng mai trúc lại vầy, ai hay vĩnh quyết là ngày đưa nhau. Thương càng nghĩ, nghĩ càng đau, dễ ai rắp thảm quạt sầu cho khuây. Gần miền nghe có một thầy, phi phù trí quỷ, cao tay thông huyền. Trên tam đảo dưới cửu tuyền, tìm đâu thì cũng biết tin rõ ràng. Sắm sanh lễ vật rước sang, xin tìm cho thấy mặt nàng hỏi han. Đạo nhân phục trước tịnh đàn, xuất thần giây phút chưa tàn nén hương. Trở về minh bạch nối tường, mặt nàng chẳng thấy việc nàng đã tra. Người này nặng kiếp oan gia, còn nhiều nợ lắm sao đà thác cho. Mệnh cung đang mắc nạn to, một năm nữa mới thăm dò được tin. Hai bên giáp mặt chiền chiền, muốn nhìn mà chẳng dám nhìn lạ thay. Nghe lời nói lạ giường này, sự nàng đã thế lời thầy dám tin. Chẳng qua đồng cốt hoàng xiên, người đâu mà lại thấy trên cõi trần. Tiết hoa nhẫn ngậm ngồi xuân, thân mà dễ lấy mấy lần gặp tiên. Nước trôi hoa rụng đã yên, hay đâu địa ngục ở miền nhân gian. Khuyển ưng đã đắc mưu gian, vực nàng đưa xuống để an dưới thuyền. Bườm cao lèo thẳng cánh xuyền, đè chừng huyện tích băng miền vượt sang. Dở đò lên trước sảnh đường, khuyển ưng hai đứa nộp nàng dân công. Vực nàng tạm xuống môn phòng, hãy còn thiêm thiếp giấc nồng chưa phai. Hoàng lương chợt tỉnh hồn mai, cửa nhà đâu mất lâu đài nào đây. Bàng hoàng dở tỉnh dở say, sảnh đường mãn tiếng đòi ngay lên hầu. A hoàng liền xuống dục mau, hải hùng nàng mới theo sau một người. Ngước trong tòa rộng dãy dài, thiên quan trụng tể có bài treo trên. Ban ngày sáp thấp hai bên, giữa giường thất bảo ngồi trên một bà. Gạn gùng ngọn hỏi gành ra, sự mình nàng đã cứ mà gửi thưa. Bất tình nổi giận mây mưa, dứt rằng những giống bơ thờ quen thân. Con này chẳng phải thiện nhân, chẳng màu trốn chúa thì quân lộn chồng. Ra tuồng mèo mã gà đồng, ra tuồng lúng túng chẳng xong bề nào.
đã đem mình bán cửa tao, lại còn khủng khỉnh làm cao thế này. Nào là gia pháp nọ bay, hãy cho ba chục biết tay một lần. Ả hoàng trên dưới dạ râm, dẫu rằng trăm miệng không phân lẽ nào. Trúc côn ra sức đập vào, thịt nào chẳng nát, gan nào chẳng kinh. Xót thay đào lý một cành, một phen mưa gió tan tành một phen. Hoa nô truyền dạy đổi tên, bồn the dạy ép vào phiên thị tỳ. Ra vào theo lũ thanh y, dạy dầu tóc rối da trì quảng bao. Quản gia có một mụ nào, thấy người thấy nết ra vào mà thương. Khi chè chén khi thuốc thang, đem lời phương tiện mở đường hiếu sinh. Dạy rằng mai rủi đã đành, liệu bồ mình giữ lấy mình cho hay. Cũng là oan nghiệt chi đây, xa cơ mới đến thế này chẳng dưng. Ở đây tai vách mạch dần, thấy ai người cũ cũng đừng nhìn chi. Kẻo khi sấm sét bất kỳ, con ông cái kiến kêu gì được oan. Nàng càng giọt ngọc như chan, nỗi lòng lún nhẫn bàn hoàng niềm tay. Phong trần kiếp đã chịu đầy, lầm than lại có thứ này bằng hai. Phận sao bạc chẳng vừa thôi, khăng khăng buộc mãi lấy người hồng nhan. Đã đành túc trái tiền oan, cũng liều ngọc nát hoa tàn mà chi. Những là nương náu qua thì, tiểu thư phải buổi mới về Ninh gia. Mẹ con trò chuyện lân la, phu nhân mới gọi nàng ra dạy lời. Tiểu thư dưới trướng thiếu người, cho về bên ấy theo đồi lầu trang. Lĩnh lời nàng mới theo sang, biết đâu địa ngục thiên đàng là đâu. Sớm khuya khăn mặt lượt đầu, phận con hầu giữ con hầu dám sai. Phải đêm êm ả chiều trời, trúc tơ hỏi đến nghề chơi một ngày. Lĩnh lời nàng mới lửa dây, nỉ non thánh thoát dễ say lòng người. Tiểu thư xem cũng thương tài, khuôn uy giường cũng bớt vài bốn phân. Cửa người đầy đỏ chút thân, sớm năng nỉ bóng đêm ngơ ngẩn lòng. Lâm truy chúc nghĩa đèo bồng, nước non đệ chữ tương phùng kiếp sau. Bốn phương mây trắng một màu, trong vời cố quốc biết đâu là nhà. Thưa các bạn, thì mình vừa đọc ba hồi của truyện Kiều cho các bạn nghe ha. Và bây giờ thì buổi đọc thơ của mình sẽ khép lại. Chúng ta không chỉ lưu giữ trong tâm trí những vần thơ đẹp, mà còn mang theo những suy tư về số phận con người, tình yêu và lòng trắc ẩn, đúng không? Những câu thơ nào của Nguyễn Du đã sống mãi trong lòng chúng ta, khiến chúng ta cảm nhận sâu sắc hơn về cuộc đời, về những đau khổ và niềm vui. Hy vọng rằng qua những trang thơ này, mọi người chúng ta sẽ tìm thấy một phần nào đó của chính mình, để cùng nhau sẻ chia, thấu hiểu và yêu thương hơn trong cuộc sống. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe. Xin chúc các bạn có một đêm thật ngon giấc và bình yên. Xin chào và hẹn gặp lại.